Cuộc tấn công của những con sói điên cuồng sắp bắt đầu. Theo lời người quay video khi thức dậy vào buổi sáng, tối qua, một con sói đã xuất hiện tại vị trí sườn đồi mà anh ấy chỉ. Lúc đó, người quay video và những người bạn của anh đang ngủ. Sói nhảy xuống từ sườn đồi để bắt cừu. Sói không thấy nhóm người quay video. May mắn thay, chó chăn cừu đã phát hiện ra nó. Chó Kangan phát ra tiếng gầm. Người quay video vội vàng dậy và chiếu đèn pin về phía nó và chỉ huy hai con chó chăn cừu dũng mãnh đi săn lùng nó. Sói mới quay người bỏ chạy. Video hôm nay tiếp tục trở lại với những người chăn cừu chuyên nghiệp ở Thổ Nhĩ Kỳ. Vài ngày trước, một số con cừu luôn biến mất không rõ lý do. Tình hình chỉ cải thiện khi họ tăng cường việc bảo vệ vào ban đêm, nhưng chỉ mới cải thiện được một phần. Nhưng cuộc tấn công của sói tối qua đã khiến người quay video nhận ra, không biết vì lý do gì mà khiến sói hoang trở nên hung hãn hơn. Chúng điên cuồng tấn công nhóm người chăn cừu. Chúng không còn sợ những con chó chăn cừu Kangan nữa, xông vào chuồng cừu để bắt cừu. Hiện tại, người quay video và nhóm của anh ấy vẫn đang du mục dưới chân núi tuyết. Họ sẽ chờ thời tiết ấm hơn một chút mới đi đến nơi có độ cao cao hơn. Ở những khu vực đầy đá núi lửa này, môi trường tương đối khắc nghiệt, hầu như không có gì khác biệt so với những ngày đầu du mục. Cỏ tương đối khan hiếm, đất toàn đá và bụi cây, rất thích hợp cho sói ẩn nấp và cũng dễ làm gãy chân cừu. Vào buổi trưa, người quay video đã đón chào người bạn cũ của mình, người chăn cừu Seima. Về người chăn cừu này, anh ấy thường xuất hiện trong video của tôi, nhưng năm nay anh ấy khởi hành muộn hơn. Sau hơn một tháng, cuối cùng cũng đã đến gần khu vực chăn thả hiện tại của người quay video. Tuy nhiên, trong vài ngày tới họ vẫn phải hành động độc lập để tránh tình trạng cỏ khan hiếm do quy mô đàn cừu lớn. Khi di chuyển lên độ cao cao hơn, anh ấy có thể sẽ gặp lại người quay video một lần nữa, hoàn thành kế hoạch du mục năm nay. Tất nhiên cũng chỉ là khả năng. Tôi thật sự hy vọng họ có thể hợp tác như trước đây, cùng nhau chăn thả cừu trên núi. Nhưng điều này phụ thuộc vào chó chăn cừu của cả hai bên. Seima hiện đã có đàn cừu và 4 con chó riêng. Sự kết hợp kỳ lạ giữa hai con chó chăn cừu Kangan và hai con chó địa phương. Tất nhiên đây cũng là tất cả nỗ lực mà Seima mang đến. Dù sao thì một con chó chăn cừu tốt cũng không rẻ. Hai con chó Kangan trưởng thành, không phải là những con chó mà Seima đã thấy lớn lên. Một con chó chăn cừu thậm chí đã hơn 5 tuổi. Nhưng Seima tin rằng khi việc chăn thả tiếp tục, chúng sẽ có thể xây dựng một mối quan hệ tin cậy lẫn nhau. Theo lời Seima kể cách đây không lâu, anh ấy đã bị sói tấn công. Anh nhìn thấy sói đi đến từ phía trước, nhưng có một khoảng cách khoảng hơn 100 mét, ở nơi mà cừu thường đi qua. Con sói tinh danh nằm rạp sau một tảng đá để mai phục. Cả chó chăn cừu và anh ấy đều không phát hiện ra nó. May mắn thay, Seima đã kịp thời nhận thấy tình huống này. Anh ấy vung gậy và hét lớn, và đã làm cho con sói sợ hãi bỏ chạy. Chỉ tiếc là anh ấy đã không kịp ghi lại video. Về điều này, người quay video bày tỏ sự cảm thông. Dù sao thì an toàn của đàn cừu vẫn là mối quan tâm lớn nhất. Trong 2 ngày gần đây, những cuộc tấn công của sói có phần gia tăng. Mặc dù chúng không thành công lần nào, nhưng điều này vẫn đáng để người quay video phân tích thông tin, thông báo cho Seima, người vừa mới đến nơi này. Họ cùng nhau cho rằng có thể là những bầy sói khác đã đến đây. Chúng đã đánh bại những con sói địa phương và chiếm lĩnh khu vực này. Bầy sói mới bắt đầu thử thách khả năng của những chú chó Kangan trên núi. Chúng liên tục thách thức giới hạn của chó chăn cừu để xác định vị thế của mình trong khu vực mới này. Bầy sói hoang mang đến những mối nguy hiểm mới. Vì vậy trong vài ngày tới, họ phải chuẩn bị sẵn sàng cho đến khi bầy sói quen với áp lực từ chó chăn cừu ở khu vực này. Con chó này là vua chó trong đội của Seima. Nó có kích thước rất lớn. Seima đã chi hơn 1.600 đô la để mua nó. Nó chỉ mới 2 tuổi nhưng đáng tin cậy. Seima nói rằng tất cả đàn cừu đều sợ nó. Điều này sẽ giúp tôi rất nhiều trong cuộc chiến với sói hoang. Người quay video rất hài lòng với thành tích của Seima năm nay. Anh ấy bây giờ đã có đàn cừu và chó chăn cừu của riêng mình, không còn là một người chăn cừu thuê nữa. Tin rằng sau khi mùa du mục năm nay kết thúc, anh ấy sẽ thu được lợi nhuận nhiều hơn. Tạm biệt Seima, người quay video hướng về trại của mình. Những người bạn trong đoàn đã nấu bữa trưa. Hôm qua họ đã giết một con cừu bị thương. Vì vậy hôm nay họ có thể thưởng thức một bữa tiệc thịt cừu tươi ngon. Sau bữa trưa, chuyến du mục của người quay video vẫn tiếp tục. Các bạn có biết vừa xảy ra chuyện gì không? Người quay video cho biết, vừa rồi lại có một con sói tấn công chúng ta. Chỉ vài phút trước đây vì một lý do nào đó, con sói này đã ẩn nấp ở đây một cách kiên nhẫn. Chúng ta không nhìn thấy nó, nhưng chúng tôi cảm nhận được sự bất thường của chó Kangan. Khi đàn cừu của chúng tôi đi đến đây, sói hoang đã phát động cuộc tấn công. Chó của chúng tôi thấy đàn cừu bắt đầu chạy loạn, thì đã chạy về phía này. Sói chỉ có thể rời khỏi đây và chạy lên núi. Chó Kangan đuổi theo sói đã chạy lên núi và chúng bỏ chạy tứ phía, chạy qua chạy lại nhưng tôi không phát hiện ra gì cả. Nếu các bạn nhìn thấy bóng dáng của chúng trên màn hình lớn, xin hãy cho tôi biết. Những con chó chăn cừu đuổi sói không biết đã trở về lúc nào. Chúng không xảy ra xung đột với sói. Chó không đuổi kịp sói. Đây là những chú chó rất trung thành. Chúng đang kiểm tra những nơi nguy hiểm nhất. Thời gian đến lúc chiều tối và trời lại bắt đầu mưa. Chó chăn cừu Palazet lại bắt đầu hành động. Nó liên tục sủa về phía một vách đá trên đỉnh núi. Tiếng báo động của chó chăn cừu thông báo có nguy hiểm đang đến gần. Các con chó khác cũng tham gia vào hàng ngũ đuổi đi.
Cuộc tấn công điên cuồng của sói đã bắt đầu. Nó đã phục kích đàn cừu đi qua vào buổi chiều. May mắn thay, người chăn cừu đã nghe thấy tiếng kêu thảm thương của cừu, ra lệnh cho con chó đuổi theo anh ta. Vậy thì ba con chó chăn cừu Kangan có bắt được con sói này không? Thời gian quay trở lại 9 giờ trước, những người chăn cừu ở Thổ Nhĩ Kỳ hiện vẫn đang du mục ở khu vực nguy hiểm. Gần đây, bầy sói xuất hiện một cách bất thường và thường xuyên. Ai quan tâm có thể xem video trước đó của tôi. Vào ban ngày, vì thời tiết nóng bức, đàn cừu bị thiêu đốt dưới cái nắng gay gắt, hầu như luôn trong trạng thái di chuyển, không có tâm trạng để lấp đầy cái bụng. Nhóm người quay video chỉ có thể thực hiện một cuộc du mục nguy hiểm vào ban đêm. Ngay khi người quay video lo lắng về việc bị sói tấn công vào ban đêm, thì sói đã xuất hiện. Người quay video bỗng nghe thấy tiếng kêu thảm thiết của cừu non bên kia sườn đồi. Anh ta vội vã di chuyển về hướng phát ra tiếng kêu thảm thiết. Một con sói đã tấn công những con cừu ở vùng đất trống sau đỉnh núi. May mắn thay, nhóm người quay video đã đến kịp thời. Sói mới bỏ lại những con cừu và nhanh chóng rời đi. Người quay video vội vàng gọi chó chăn cừu Palazet của mình để truy đuổi con sói đã tấn công cừu. Sau khi chó đuổi theo sói, người quay video đã cho drone bay lên. Chó chăn cừu Palazet đã đuổi theo con sói. Hình bóng của chú chó đầu bì cũng xuất hiện trong khung hình. So với tốc độ của chó, sói di chuyển nhanh hơn. Nó nhanh chóng lướt qua những tảng đá trên núi. Ưu điểm của sói nằm ở sức bền tuyệt vời và sự quen thuộc với địa hình. Lợi thế của chó nằm ở sức mạnh bùng nổ. Vì vậy, ngay từ đầu, chó chăn cừu của người quay video đã rút ngắn khoảng cách và chúng đã đuổi theo con sói một cách sát sao. Khu vực lạ gần như không ảnh hưởng đến chúng. Còn lúc này, người quay video đang rất hồi hộp chờ đợi kết quả. Anh ước gì chó chăn cừu của mình có thể dạy cho con sói này một bài học. Đuổi kịp nó. Dọa con này một chút. Tốt lắm. Khoảng cách giữa chúng đã được kéo giãn. Cảnh chó chăn cừu Kangan đuổi theo sói vẫn đang tiếp diễn. Chạy đường dài thực sự là một thử thách lớn cho sức bền của chó chăn cừu. Thực tế đúng là như vậy, sau một đoạn đuổi theo, một con chó chăn cừu đã bị sói bỏ lại phía sau. Cuộc đuổi theo của chó chăn cừu Palazet vẫn đang tiếp diễn. Con sói rất danh ma vào một thời điểm nào đó. Nó thậm chí đã muốn trốn sau tảng đá để thoát khỏi sự truy đuổi của chó chăn cừu, nhưng chó đã ngửi thấy mùi của nó, suýt nữa đã tóm được nó. Palazet thật xuất sắc, nó gần như chỉ cách con sói chưa đến 5 mét. Đáng tiếc là sói có ưu thế rõ ràng nên nó lại tiếp tục bỏ chạy, và tốc độ của nó đã tăng lên, dần dần tạo khoảng cách với những con chó chăn cừu. Có lẽ con sói cũng bị hoảng sợ. Nó không nghĩ rằng những con chó to lớn kia suýt nữa đã tóm được nó. Palazet như bay và con còn lại thì vẫn bám sát phía sau. Chúng tạo ra cảm giác áp lực rất lớn đối với con sói. Còn về phía con sói hoang, nó đã thay đổi chiến thuật, bắt đầu tận dụng sự quen thuộc với địa hình, di chuyển nhanh chóng giữa các chướng ngại vật, tránh khỏi sự truy đuổi của những con chó. Thực tế điều này thực sự rất hiệu quả. Đối với những con chó chăn cừu Kangan to lớn, chúng dễ bị ngã khi rẽ, thậm chí là bị thương. Sói đã thay đổi chiến thuật, không còn bỏ chạy theo đường thẳng nữa. Chó chăn cừu Palazet đã sớm mất dấu mục tiêu. Nó dừng lại nghỉ trong khi tìm kiếm vị trí của con sói. Hai con chó Kangan còn lại cũng đến ngay sau đó. Chúng đã mất dấu mục tiêu, nhưng may mắn là Palazet vẫn đang báo cáo vị trí. Ba con chó nhanh chóng hội tụ, chúng lại tiếp tục đuổi theo hướng mà con sói biến mất. Người quay video cũng đã mất vị trí của con sói vào lúc này. Con sói không biết đã chạy trốn hay đang ẩn náu ở đâu đó. Dù sao đi nữa, trong cảnh quay từ drone, hình dáng của con sói đã biến mất, chỉ có những chú chó của anh ấy đang di chuyển trong vùng hoang dã. Những chú chó rất mệt, theo lời người quay video nói trong video, chúng đã di chuyển được 3 km và bây giờ chúng vẫn đang chạy về phía xa hơn. Người quay video rất mong chúng sẽ quay lại ngay bây giờ, nhưng có vẻ như những chú chó vẫn chưa từ bỏ. Palazet không biết đã biến mất ở đâu. Không lâu sau, chỉ còn lại hai con chó chăn cừu trong khung hình và chúng vẫn đang di chuyển về phía trước. Những chú chó chăn cừu rất trung thành khiến người quay video lo lắng. Chúng chạy một quãng đường quá xa. Người quay video bắt đầu hoang mang và lo lắng cho ba con chó, bởi vì ngay từ đầu anh ta thậm chí đã có cơ hội bắn con sói đó, nhưng sự tôn trọng đối với sự sống đã khiến anh không làm như vậy. Chó đã truy đuổi sói một thời gian. Cảnh tượng hiện tại là người quay video lo lắng vì sự xuất hiện của sói. Người quay video đã kết thúc việc chăn thả vào ban đêm. Họ cần tập hợp hết đàn cừu lại với nhau và chờ bầy chó Kangan quay về.
Thời gian đã trôi qua hơn 1 giờ. Trong lúc người quay video hồi hộp chờ đợi, những chú chó đã trở về. Chúng mệt mỏi, thở hổn hển. Những chú chó sau khi không bắt được sói, đã nhanh chóng quay trở về với người chăn gia súc. Có lẽ những chú chó cũng biết, vào lúc này, đàn cừu cần được bảo vệ nhất. Hành động của những chú chó khiến người quay video rất vui lòng. Mặc dù chúng không bắt được sói, nhưng chúng cũng đã trải qua cuộc chiến khốc liệt với con sói. Chúng đã cho con sói biết rằng ai mới thật sự là chúa tể khu vực này. Đăng ký để xem thêm nhiều video thú vị nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo.